Tôi là Lobby, sinh ra từ vùng núi xa, vượt qua chặng đường dài thách thức, kiên trì xuyên qua tầng địa chất, tích tụ khoáng chất để hoàn thiện bản thân, trở thành nước khoáng thiên nhiên Lobby, sẵn sàng cùng bạn chinh phục hành trình mới. Lobby, một phần tất yếu của cuộc sống.